trong mắt bạn ly nước này nửa đầy hay nửa vơi? Khi thất bại, lúc lỗi lầm, bạn sẽ đắm chìm buồn bã hay mạnh mẽ vượt qua? Bạn nói gì khi nói về tương lai? Rộng dài khó đoán, ngày càng tốt hơn. Cuộc sống không hứa mãi màu hồng, còn nhiều lắm khó khăn, thử thách và chông gai. Nhưng hệ chi, vì nếu nghĩ tích cực, sống lạc quan, cuộc đời sẽ thay mới, tốt đẹp hơn mỗi ngày. Vita sống lạc quan, sản phẩm ưu việt, ưu điểm vượt trội, bảo vệ toàn diện trước 111 bệnh hiểm nghèo, 600% số tiền bảo hiểm, chi trả quyền lợi nhiều lần cho các bệnh hiểm nghèo ngay từ khi phát hiện bệnh, hỗ trợ tài chính định kỳ nếu mắc phải ung thư bằng 2,5% số tiền bảo hiểm, chi trả tối đa 4 lần, miễn thu phí bảo hiểm, miễn toàn bộ phí bảo hiểm nếu rủi ro bệnh hiểm nghèo xảy ra. Vita sống lạc quan. Tôi chọn sống lạc quan.